Một chiếc máy bay cất cánh trong đêm, không đèn hiệu, không tín hiệu radar, không một lời cảnh báo ngoại giao. Nhưng chỉ vài giờ sau, một trong những cơ sở hạt nhân được bảo vệ nghiêm ngặt nhất Trung Đông đã biến mất khỏi bản đồ chiến lược, không phải bởi tên lửa ồ ạt, không phải bởi chiến tranh công khai, mà bởi một thứ gần như vô hình, B-2 Spirit. Trong khi cả thế giới vẫn đang tranh cãi về chương trình hạt nhân Iran, thì ở một nơi khác, một quyết định đã được đưa ra trong im lặng. Một quyết định không cần tuyên bố, nhưng đủ để thay đổi cán cân quyền lực của cả khu vực. Tại sao Mỹ không chọn cách tấn công thông thường? Vì sao lại là B-2? Loại máy bay chỉ xuất hiện trong những nhiệm vụ đặc biệt nhất. Và vì sao mục tiêu lần này không chỉ đơn thuần là một căn cứ quân sự? Câu chuyện này không chỉ nói về một cuộc không kích, nó là cách quyền lực vận hành trong thế giới hiện đại, nơi kẻ mạnh không cần xuất hiện, nhưng vẫn khiến đối phương phải lùi bước. Nếu bạn muốn hiểu điều gì thực sự đang diễn ra phía sau bức màn im lặng đó, hãy tiếp tục theo dõi đến cuối video. Và nếu bạn thấy những phân tích như thế này giúp bạn nhìn thế giới rõ hơn, đừng quên nhấn like, chia sẻ video, để lại bình luận góc nhìn của bạn và đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để không bỏ lỡ những chuyển động lớn tiếp theo của bàn cờ quyền lực toàn cầu. Để hiểu vì sao một chiếc B-2 Spirit lại được tung ra trong một nhiệm vụ gần như tuyệt mật, chúng ta phải quay lại bức tranh lớn hơn, nơi những quyết định không còn được đưa ra dựa trên cảm xúc, mà dựa trên thế cân bằng quyền lực mong manh của cả khu vực Trung Đông. Trong nhiều năm, Iran luôn nằm ở vị trí đặc biệt trong bàn cờ địa chính trị. Không phải là một cường quốc toàn cầu, nhưng đủ mạnh để làm thay đổi tính toán của những cường quốc lớn. Không đủ khả năng đối đầu trực diện với Mỹ, nhưng lại sở hữu thứ mà Washington không thể xem nhẹ, năng lực hạt nhân tiềm tàng. Vấn đề nằm ở chỗ, Iran chưa bao giờ thừa nhận họ chế tạo vũ khí hạt nhân, nhưng họ cũng chưa bao giờ thực sự từ bỏ khả năng đó. Và chính khoảng xám này mới là điều khiến cả khu vực rơi vào trạng thái căng thẳng kéo dài. Đối với Mỹ, bài toán không hề đơn giản. Một cuộc tấn công công khai sẽ đẩy Trung Đông vào hỗn loạn. Một cuộc không kích quy mô lớn sẽ buộc Iran phản ứng, kéo theo chuỗi leo thang quân sự mà không ai kiểm soát nổi. Nhưng nếu không hành động, cán cân sức mạnh sẽ nghiêng dần về phía Tehran, từng chút một, âm thầm nhưng nguy hiểm. Đó là thế kẹt. Một bên là nguy cơ chiến tranh toàn diện, bên kia là nguy cơ để đối thủ vượt qua làn ranh đỏ. Trong thế kẹt đó, mọi phương án thông thường đều trở nên không phù hợp. Tên lửa hành trình có thể bị phát hiện, máy bay chiến đấu cần hộ tống, tạo dấu vết rõ ràng, tấn công mạng chỉ mang tính trì hoãn, còn đòn phủ đầu công khai thì mang rủi ro chính trị khổng lồ. Chính vì vậy, một phương án khác được đặt lên bàn, phương án mà bản thân nó đã là một thông điệp, không phải tấn công ồ ạt, không phô trương lực lượng, không tuyên bố chiến dịch, mà là một đòn đánh đủ chính xác để thay đổi cục diện, nhưng đủ im lặng để không kích hoạt phản ứng dây chuyền. Và trong kho vũ khí của Mỹ, chỉ có một nền tảng đáp ứng được toàn bộ những yêu cầu đó, B-2 Spirit. Không phải ngẫu nhiên mà loại máy bay này hiếm khi xuất hiện. Mỗi lần B-2 cất cánh, nó không đại diện cho một nhiệm vụ quân sự thông thường, mà là dấu hiệu cho thấy các phương án khác đã cạn kiệt. B-2 không được sinh ra để tham chiến liên tục. Nó tồn tại để giải quyết những bài toán mà không một công cụ nào khác có thể xử lý. Điều khiến B-2 đặc biệt không chỉ nằm ở khả năng tàng hình, mà nằm ở triết lý chiến tranh phía sau nó. Một cuộc tấn công không cần thắng lớn, chỉ cần đánh đúng chỗ, không cần chiếm lãnh thổ, chỉ cần khiến đối phương hiểu rằng mọi lớp phòng thủ đều có thể bị xuyên thủng. Trong bối cảnh đó, các cơ sở hạt nhân ngầm của Iran trở thành điểm nút chiến lược. Chúng được xây dựng sâu trong lòng núi, được bảo vệ bởi nhiều tầng phòng không, được xem là gần như bất khả xâm phạm. Nhưng cũng chính vì vậy, chúng trở thành biểu tượng của sự thách thức. Với Washington, việc để những cơ sở này tiếp tục tồn tại đồng nghĩa với việc chấp nhận một trật tự mới, nơi Iran có thể bước qua làn ranh mà không bị ngăn chặn. Còn với Iran, những cơ sở đó không chỉ là công trình quân sự, mà là lá bài mặc cả chiến lược. Hai bên nhìn nhau qua lớp sương mù của răn đe. Không ai muốn bắn phát súng đầu tiên, nhưng cũng không ai sẵn sàng lùi bước. Và chính trong khoảng lặng đó, một quyết định đã được đưa ra. Không cần thông báo, không cần tuyên bố, không cần đưa ra tối hậu thư, chỉ cần một chuyến bay. Một chuyến bay mà nếu thành công, sẽ gửi đi một thông điệp lạnh lùng. Mọi hệ thống phòng thủ đều có giới hạn, và mọi vùng cấm đều có thể bị xâm nhập. Nhưng điều đáng nói là, tất cả những gì vừa phân tích mới chỉ là phần bề mặt. Bởi vì phía sau chuyến bay đó, còn tồn tại một nước đi tinh vi hơn nhiều. Một nước đi không nhắm vào mục tiêu quân sự, mà nhắm vào cách thế giới hiểu về quyền lực. Và đó chính là điều chúng ta sẽ bóc tách ở phần tiếp theo. Nếu nhìn bề ngoài, chiến dịch sử dụng B-2 chỉ giống như một cuộc không kích chính xác cao. Nhưng nếu dừng lại ở đó, ta sẽ bỏ lỡ phần quan trọng nhất của câu chuyện. Bởi vì đây không đơn thuần là một đòn tấn công quân sự. Đây là một nước đi chiến lược được tính toán để gửi đi nhiều thông điệp cùng lúc. Trước hết, cần hiểu một điều, Mỹ hoàn toàn có thể sử dụng tên lửa hành trình, máy bay chiến đấu hoặc lực lượng liên quân để thực hiện nhiệm vụ này. Nhưng họ đã không làm như vậy. Lý do không nằm ở khả năng, mà nằm ở hệ quả. Một đòn tấn công công khai sẽ buộc Iran phải đáp trả. Một chiến dịch quy mô lớn sẽ kéo theo phản ứng dây chuyền từ các nước trong khu vực. Một cuộc leo thang công khai sẽ khiến Mỹ mất quyền chủ động. Vì thế, lựa chọn B-2 không phải là lựa chọn về hỏa lực, mà là lựa chọn về thông điệp. B-2 đại diện cho một kiểu quyền lực rất khác, không ồn ào, không cần tuyên bố, không cần chứng minh. Sự hiện diện của nó đã là lời khẳng định khi một quốc gia sử dụng B-2. Điều đó có nghĩa là họ không tìm kiếm chiến thắng trên chiến trường,
mà tìm kiếm sự thay đổi trong cách đối phương suy nghĩ. Đó là chiến tranh tâm lý ở cấp độ chiến lược. Với Iran, thông điệp gửi đi rất rõ ràng. Thứ nhất, mọi hệ thống phòng thủ đều có giới hạn. Thứ hai, không có không gian nào là tuyệt đối an toàn. Và thứ ba, nếu cần, Mỹ có thể ra tay mà không cần để lại dấu vết chính trị rõ ràng. Điều này khiến tình thế của Iran trở nên đặc biệt khó xử. Nếu phản ứng mạnh, họ thừa nhận hệ thống phòng thủ của mình đã bị xuyên thủng. Nếu im lặng, họ chấp nhận rằng một làn ranh đỏ vừa bị vượt qua mà không thể làm gì. Cả hai lựa chọn đều bất lợi. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở Iran. Nước đi này còn hướng đến những đối tượng khác, những quốc gia đang theo dõi sát sao cán cân quyền lực toàn cầu. Với các đồng minh của Mỹ, đây là lời trấn an rằng Washington vẫn giữ trong tay những công cụ răn đe tối thượng, đủ sức can thiệp khi cần thiết mà không kéo họ vào chiến tranh. Với các đối thủ tiềm tàng, đây là lời nhắc nhở lạnh lùng rằng năng lực phòng thủ không chỉ nằm ở số lượng tên lửa hay hệ thống radar, mà nằm ở khả năng đối phó với những thứ không thể nhìn thấy. Và với phần còn lại của thế giới, thông điệp còn sâu hơn. Chiến tranh hiện đại không còn là cuộc đọ sức giữa các đội quân, nó là cuộc chơi của dữ liệu, công nghệ, khả năng tàng hình và quyền kiểm soát không gian thông tin. Trong cuộc chơi đó, bên nào buộc đối phương phải đoán già đoán non, bên đó nắm thế chủ động. Điểm đặc biệt của chiến dịch này là nó không để lại một chiến thắng rõ ràng trên truyền thông. Không có hình ảnh chiến trường, không có tuyên bố ăn mừng, không có lời xác nhận chính thức. Nhưng chính sự im lặng đó mới là điều đáng sợ, bởi nó khiến mọi quốc gia phải tự đặt câu hỏi. Nếu một cơ sở được bảo vệ nghiêm ngặt như vậy vẫn có thể bị tiếp cận, thì đâu mới là giới hạn thật sự của an toàn? Và khi câu hỏi đó xuất hiện, cục diện chiến lược đã thay đổi. Không cần chiếm đất, không cần kiểm soát vùng trời, chỉ cần khiến đối phương hiểu rằng mọi tính toán của họ đều có thể bị vô hiệu hóa trong im lặng. Đó là bản chất của quyền lực trong thời đại mới. Nhưng điều đáng nói nhất nằm ở chỗ khác. Bởi vì khi một nước đi như vậy được thực hiện thành công, nó không chỉ giải quyết một vấn đề trước mắt, nó còn tạo ra một tiền lệ. Và tiền lệ đó sẽ định hình cách các cuộc đối đầu trong tương lai được tiến hành. Chính tại đây, câu chuyện vượt ra khỏi khuôn khổ của một chiến dịch quân sự để bước sang một tầng sâu hơn, tầng của trật tự thế giới đang tái định hình. Và đó là điều chúng ta sẽ tiếp tục phân tích trong phần tiếp theo. Nếu nhìn bề ngoài, chiến dịch vừa rồi có thể được xem như một đòn đánh chính xác, nhưng nếu nhìn sâu hơn, nó giống một phép thử hơn là một cuộc tấn công. Phép thử dành cho hệ thống phòng thủ, phép thử dành cho cách các quốc gia phản ứng, và quan trọng nhất, phép thử dành cho trật tự quyền lực đang tồn tại. Bởi sau khoảnh khắc chiếc B-2 rời khỏi không phận Iran mà không bị phát hiện, một điều đã trở nên rõ ràng, thế giới đã bước sang một giai đoạn khác. Ở giai đoạn đó, sức mạnh không còn được đo bằng số lượng vũ khí hay quân số, nó được đo bằng khả năng hành động mà không để lại dấu vết, và bằng khả năng khiến đối phương phải tự nghi ngờ chính hệ thống phòng thủ của mình. Đối với Iran, hệ quả không chỉ nằm ở thiệt hại vật chất, thứ bị tổn thương nhiều nhất chính là niềm tin vào khả năng kiểm soát không gian của chính họ. Một khi niềm tin đó bị phá vỡ, mọi kế hoạch phòng thủ đều phải viết lại từ đầu, không phải vì kẻ địch mạnh hơn, mà vì kẻ địch đã chứng minh rằng họ có thể đến và đi mà không cần xin phép. Đó là sự thay đổi mang tính tâm lý chiến lược. Với Mỹ, thông điệp gửi đi không nằm ở sức nổ, mà nằm ở cách họ lựa chọn sử dụng sức mạnh, không phô trương, không leo thang, không ép đối phương phải phản ứng ngay lập tức. Thay vào đó, họ đặt cả khu vực vào một trạng thái mới. Trạng thái mà mọi hành động đều phải cân nhắc đến khả năng bị can thiệp từ những thứ không thể nhìn thấy. Điều này tạo ra một dạng răn đe tinh vi hơn rất nhiều so với học thuyết quân sự truyền thống. Không cần tuyên bố đỏ lửa, không cần tập trận rầm rộ, chỉ cần chứng minh rằng mình có thể chạm tới bất kỳ đâu, bất kỳ lúc nào. Và khi điều đó được chứng minh, quyền lực tự nó sẽ được củng cố. Nhưng tác động không dừng lại ở Trung Đông. Các quốc gia khác, dù lớn hay nhỏ, đều buộc phải nhìn lại chính mình. Nếu một hệ thống phòng không dày đặc như vậy còn có thể bị vượt qua, thì điều gì đang chờ đợi những quốc gia có năng lực phòng thủ yếu hơn? Nếu một chiến dịch có thể diễn ra mà không cần tuyên bố chiến tranh, thì khái niệm an toàn còn tồn tại hay không? Và nếu quyền lực có thể được sử dụng mà không cần hiện diện, thì đâu là giới hạn thật sự của chủ quyền? Đây chính là nơi mà câu chuyện vượt khỏi khuôn khổ quân sự để bước sang địa chính trị. Thế giới đang dịch chuyển từ thời kỳ đối đầu công khai sang thời kỳ kiểm soát vô hình, từ chiến tranh nóng sang chiến tranh trong bóng tối, từ sức mạnh cơ bắp sang sức mạnh công nghệ và dữ liệu. Trong bối cảnh đó, những quốc gia hiểu rõ vị trí của mình sẽ tìm cách thích nghi. Những quốc gia chậm thay đổi sẽ trở thành đối tượng bị động trong cuộc chơi. Và điều đáng suy ngẫm nhất là không phải lúc nào kẻ mạnh cũng là kẻ ra đòn, mà là kẻ khiến đối phương phải luôn đặt câu hỏi liệu mình có đang bị theo dõi hay không. Đó là bản chất mới của quyền lực, không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để khiến cả ban cờ phải thay đổi cách vận hành. Nếu bạn còn theo dõi đến đây, có lẽ bạn cũng nhận ra một điều, thế giới hôm nay không còn nguy hiểm vì những cuộc chiến nổ ra, mà vì những cuộc chiến không ai nhìn thấy. Và trong một thế giới như vậy, hiểu được quy luật vận hành của quyền lực chính là cách duy nhất để không trở thành kẻ đứng ngoài cuộc. Câu chuyện về B-2 Spirit không phải là câu chuyện của một chiếc máy bay, nó cũng không chỉ là câu chuyện về một cuộc tấn công hay một chiến dịch quân sự. Thứ thực sự được phơi bày ở đây là cách quyền lực đang vận hành trong thế giới hiện đại. Một thế giới nơi chiến tranh không còn cần tiếng nổ, nơi sức mạnh không nhất thiết phải phô trương, và nơi người chiến thắng không phải là kẻ đánh mạnh nhất, mà là kẻ khiến đối phương không kịp nhận ra
mình đã bị đặt vào thế yếu. Cuộc xuất hiện của B2 không nhằm mục đích hủy diệt. Nó là một lời nhắc nhở rằng trong kỷ nguyên công nghệ cao, an toàn không còn là thứ có thể xây bằng bê tông, thép hay hệ thống phòng không dày đặc, rằng quyền lực thực sự nằm ở khả năng tiếp cận, kiểm soát và rút lui mà không để lại dấu vết. Điều đáng suy nghĩ là không phải quốc gia nào cũng nhận ra mình đang bước vào một cuộc chơi mới, và không phải quốc gia nào cũng kịp thích nghi khi luật chơi đã thay đổi. Từ câu chuyện này, ta có thể thấy rõ một xu hướng lớn hơn đang hình thành. Chiến tranh không còn là sự đối đầu trực diện, nó trở thành cuộc đấu trí, nơi thông tin, công nghệ và khả năng ra quyết định chính xác đóng vai trò quyết định. Trong thế giới ấy, kẻ mạnh nhất không phải là kẻ gây ồn ào nhất, mà là kẻ khiến người khác phải dè chừng, ngay cả khi họ không hề xuất hiện. Đó cũng là lý do vì sao những gì diễn ra không chỉ liên quan đến Iran hay Mỹ. Nó là một mảnh ghép trong bức tranh lớn hơn, bức tranh về trật tự quyền lực toàn cầu đang dịch chuyển. Và khi trật tự ấy thay đổi, mọi quốc gia đều buộc phải tự đặt câu hỏi: mình đang đứng ở đâu? Mình đang chuẩn bị cho điều gì? Và mình có thực sự hiểu cuộc chơi đang diễn ra theo cách nào hay không? Đó cũng chính là lý do kênh Sức mạnh Thế giới tồn tại, không phải để cổ vũ bất kỳ phe nào, mà để giúp bạn nhìn rõ thế giới vận hành ra sao phía sau những bản tin ngắn ngủi và những tuyên bố bề mặt. Nếu bạn thấy những phân tích như thế này giúp bạn hiểu sâu hơn về quyền lực, chiến lược và trật tự toàn cầu, hãy nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những câu chuyện tiếp theo. Và hãy để lại bình luận của bạn bên dưới. Theo bạn, trong một thế giới ngày càng vô hình như vậy, đâu mới là sức mạnh thật sự của một quốc gia? Chúng ta sẽ còn quay lại với câu hỏi này trong những video tiếp theo.